Có hả? Rồi mình trong lớp gì mình có chức vụ cao gì trong lớp không con? Hiệu trưởng. Hả? Hiệu trưởng. Hiệu trưởng. Hiệu trưởng. Hiệu trưởng. Hiệu trưởng hả? Đó giờ chỉ nghe là lớp trưởng thôi chứ chưa giờ nghe hiệu trưởng. Rồi ví dụ như mình trả bài á, rồi mình trả bài với lại mình kiểm tra mình được bao nhiêu điểm? Hả? 10 điểm. 10 điểm. Mình được 10 điểm đó con. Bây giờ nè, bây giờ như thế này thì bây giờ cô biết bảng của chương không? Giờ con hỏi giờ là 1 cộng 1 bằng mấy? Bằng 3. 1 cộng 1 bằng 3 hả? Dạ, hay quá cô ơi. Rồi 2 cộng 2? 2 cộng 2 bằng 5. Bằng 5 hả? Vậy là chắc hồi lúc trước là học giỏi lắm ha cô ha. Hèn chi giờ lọc chạc. Phải thôi. Rồi 3 cộng 3 bằng mấy? 3 cộng 3 bằng 10. Hả? Bằng 10.